Chào các bạn, trên tay mình đang là chiếc tai nghe Ubit 3 mới nhất và hot nhất hiện nay. Đây chắc chắn là chiếc tai nghe đầu tiên tại Việt Nam, vì hãng vừa mới bán ra được một tuần. Tính đến thời điểm này thì thị trường vẫn chưa có hàng. Đây là một chiếc tai nghe xách tay mới nhất về theo đường bay. Chúng ta thấy điểm khác biệt đầu tiên của chiếc tai nghe này chính là đầu cắm. Ở phiên bản Ubit 3 sẽ có hai bản, là bản có jack cắm 3.5 và trên tay mình đây đang là bản có jack cắm Lightning. Bạn không cần phải sử dụng đầu chuyển đổi và cắm trực tiếp vào iPhone sử dụng luôn. Chúng ta sẽ xem qua giới thiệu những cái gì mới ở trong phiên bản này. Thật là tuyệt vời. Chúng ta thấy rõ rất là nhiều điểm khác biệt. Điểm khác biệt đầu tiên đó là cái jack cắm Lightning thay bằng jack cắm truyền thống 3.5. Điểm khác biệt thứ hai thì mình có thể nhìn thấy là một chiếc wingtip ở trên tai, giúp biến chiếc tai nghe thành tai nghe thể thao. Và trên phiên bản này thì vẫn sử dụng dây dẹp chống rối hoàn toàn. Theo mình thì chiếc tai nghe Ubit này, ngoài những thiết kế mới thì cái phần khuôn tai này nó theo khuôn của tai chúng ta và đeo rất là vô cùng fit. Mình sẽ có một cái clip mở hộp chi tiết sản phẩm này cho bạn xem. Thực ra không cần mở hộp, mình nhìn qua cái hộp nguyên siêu này, chúng ta thấy luôn trực diện hình ảnh tai nghe qua cái phần hộp kính meca vô cùng sang trọng. Như các bạn thấy thì Beat Audio Việt Nam với kinh nghiệm và uy tín nhiều năm về kinh doanh tai nghe Beat, hàng chúng tôi luôn đảm bảo chính hãng và có hàng mới nhất. Cứ hàng hãng ra là chúng tôi sẽ có hàng về ngay lập tức để phục vụ các bạn. Và cứ những cái màu gì hãng có thì chúng tôi cũng sẽ có để phục vụ các bạn. Tất cả những sản phẩm mới sẽ do Apple sản xuất và được bảo hành toàn cầu tại bất kể trung tâm bảo hành nào của Apple. Các bạn bây giờ các bạn không cần phải quan tâm đến việc mua ở đâu, các bạn chỉ cần check cái thời gian bảo hành trên hãng. Phiên bản này có rất là nhiều màu, mình cũng chưa muốn mở hộp ra. Ở đây chúng ta sẽ có màu bạc, các bạn đang nhìn thấy là màu gold rồi, màu bạc, và chắc chắn là không thể thiếu một cái màu truyền thống màu đen. Tuy nhiên là màu đen ở phiên bản này thì chúng ta sẽ thấy sự khác biệt là đen hoàn toàn. Và mình sẽ có những clip màu chi tiết từng màu một cho các bạn xem. Các bạn có thể qua Beat Audio Việt Nam để mua hàng, hoặc nếu mà chưa có hàng ngay thì các bạn có thể đặt hàng, chờ ít ngày là hàng sẽ về ngay lập tức.